Bạn gái chia tay tôi. Con làm ra vẻ nghiêm trọng, nói rằng thân phận thật sự của cô ấy là một nàng tiên cá. Phải quay về biển sinh con cho tôi. Nửa năm sau, tôi dẫn đối tượng hẹn hò về nhà. Thì thấy một chiếc đuôi khổng lồ trong bồn tắm. Nàng tiên cá mắt đỏ hoe. Những viên ngọc trai nhỏ rơi lộp độp xuống đất. Tôi vất vả sinh con cho anh. Vậy mà anh lại dẫn người khác về nhà. Đã nửa năm kể từ khi tôi và Lưu Như Yên chia tay. Trong nửa năm qua, tôi lục tung cả Kim Thành, cũng không tìm thấy chút tin tức nào về cô ấy. Tâm trạng từ buồn bã ban đầu chuyển thành giận dữ. Tôi không giận vì cô ấy muốn chia tay hay rời đi, mà giận vì từ đầu đến cuối cô ấy không muốn thành thật đưa ra lý do. Thậm chí để lừa tôi, cô ấy còn bịa ra thân phận nàng tiên cá cho mình. Nàng tiên cá ư? Đợi bắt được cô ấy, xem tôi không biến cô ấy thành sashimi. Tôi là Chu Tinh Du, từ nhỏ đã kiêu ngạo, được mọi người yêu quý. Vậy mà lần này lại bị chơi như thằng ngốc, bị lừa triệt để, không còn mảnh giáp. Hammer, anh ít nhất còn có một lý do. Còn tôi thì buồn cười hơn. Cô ấy nói mình là tiên trên trời, phải bay về cắt lông mày ngọc. Anh bảo buồn cười không? Thật trơ trẽn. Tôi và Chu An vừa uống rượu, vừa mắng mỏ hai cô bạn gái cu toàn nói dối. Đang mắng hăng, mẹ tôi gọi điện thoại tới, nói đã sắp xếp cho tôi một buổi xem mắt. Từ khi tôi tốt nghiệp, năm nào bà cũng hối thúc như vậy. Tôi thường phớt lờ. Từ lúc tôi quen Lưu Như Yên, mẹ tôi mới chịu yên. Bây giờ thấy tôi không còn hy vọng với cô ấy, bà lại bắt đầu mai mối. Nghĩ đến Lưu Như Yên đột ngột rời đi, tôi chợt cảm thấy như mình từ chối chỉ vì chờ Lưu Như Yên. Được thôi, tôi sẽ đi. Tôi không chỉ hẹn hò một lần, mà sẽ hẹn tới 180 lần. Cho cô nàng tiên cá kia biến khỏi đầu tôi đi. Đúng vậy, tôi sẽ hẹn hò 360 lần. Cứ thế, tôi và Chu An uống rượu tới khuya. Tài xế đưa tôi về nhà. Tôi loạng choạng mở cửa nhà bằng vân tay. Trong cơn say, tôi mơ hồ gọi một tiếng Yên Yên. Căn nhà trống trải, chỉ nghe thấy tiếng vọng mơ hồ, nhưng không có lời hồi đáp từ Lưu Như Yên. Lúc ấy, tôi mới bừng tỉnh nhận ra Lưu Như Yên đã rời đi từ lâu. Sẽ không còn một người bật đèn ấm áp ngồi trên sofa chờ tôi, nhận lấy đồ đạc của tôi, rồi đưa cho tôi một bát canh nóng hổi. Tôi tự cười chế giễu bản thân, ném chiếc túi xuống sàn, rồi nằm bật ra sofa. Sáng hôm sau tỉnh dậy, đầu tôi đau như búa bổ. Trước đây mỗi lần như thế này, Lưu Như Yên đều chuẩn bị sẵn một bát canh giải rượu, rồi nhẹ nhàng mật sắc cho tôi. Tôi thở dài, đưa tay che đôi mắt sưng húp của mình. Đúng lúc đó, mẹ tôi gọi điện thúc giục. Chu Tinh Du, gần 5 giờ rồi. Con xuất phát chưa đấy? Đừng có mà nuốt lời nhé. Con vẫn chưa quên được Lưu Như Yên à? Sao có thể chứ? Một cô nàng tiên cá hư cấu không biết đã biến đi đâu. Có gì đáng để tôi lưu luyến? Mẹ cứ yên tâm, tối nay con sẽ rất nghiêm túc. Tôi thay đồ, tạo kiểu tóc, đến địa điểm hẹn. Khi gặp đối tượng hẹn hò, tôi mới hiểu ý mẹ khi nói chắc chắn con sẽ hài lòng. Vì cô gái tên Hà Lưu Yên này trông quá giống Lưu Như Yên. Chỉ cần chỉnh sửa đôi chút, cô ấy có thể giả mạo hoàn hảo. Nhưng tôi ghét Lưu Như Yên, không muốn thêm một người giống hệt cô ấy nữa. Tôi hề ăn bữa tối. Hà Lưu Yên nhận ra tôi chẳng có hứng thú gì, chủ động đề nghị ăn xong bữa này, chúng ta có thể nói với gia đình rằng không hợp. Tôi gật đầu. Hà Lưu Yên lịch sự và thú vị, nhưng nhìn gương mặt giống Lưu Như Yên tới 8 phần. Tôi thật khó mà giữ bình tĩnh khi nói chuyện với cô ấy. Ăn tối xong, rời đi, một nhân viên phục vụ chưa quen việc vội vàng chạy ra, suýt nữa đâm vào dòng khách. Hà Lưu Yên nhanh tay kéo tôi lại, đứng chắn trước tôi. Ly rượu vang trên tay cô ấy đổ tràn, ướt hết cả người. Quản lý vội chạy ra xin lỗi. Hà Lưu Yên xua tay, tỏ ý không truy cứu. Cô còn có việc phải làm, đúng không? Nhà tôi ở gần đây. Hay là về nhà tôi tắm rửa, thay đồ trước đã? Hà Lưu Yên bất ngờ vì lời đề nghị của tôi, hỏi lại, có tiện không? Tiện chứ, tôi ở một mình mà. Hà Lưu Yên không từ chối nữa. Tôi dẫn cô ấy về nhà, lấy một bộ quần áo từ phòng thay đồ. Đúng lúc đó, từ phòng tắm vang lên tiếng rầm, như thể thứ gì đó bị rơi xuống đất trong sự hoảng loạn. Tôi bước nhanh tới,
Thấy Hà Lưu Yên từ phòng tắm bước ra. Xin lỗi anh Chu, tôi có việc gấp, phải đi ngay. Tôi không biết trong vài giây ngắn ngủi đã xảy ra chuyện gì, khiến cô ấy rời đi gấp gáp như vậy. Tôi chỉ cầm bộ quần áo đưa cho cô ấy. Quần áo đây. Không cần, tạm biệt. Cô ấy rời đi nhanh như thể đang trốn tránh điều gì đó. Phòng tắm có ma sao? Tôi tò mò mở cửa phòng tắm ra xem. Ôi trời, tôi làm rơi bộ quần áo đang cầm trong tay. Tôi nhìn chằm chằm vào bồn tắm, nơi gương mặt tôi ngày nhớ đêm mong đang hiện ra rõ ràng trước mắt, hầu như chiếm trọn bồn tắm dài hơn 2 mét của tôi. Là một chiếc đuôi cá màu xanh. Chiếc đuôi cá uyển chuyển quấy trong nước, khiến nước bắn tung tóe khắp nơi. Tôi đã vất vả sinh con cho anh, vậy mà anh lại dẫn người khác về nhà. Nước mắt lăn dài trên hàng mi cong của cậu ấy, hóa thành một giọt ngọc trai trong suốt tuyệt đẹp. Tôi lặng người bước tới, đưa tay chạm vào chiếc đuôi cá to lớn ấy, lạnh buốt và vô cùng chân thực. Lưu Như Yên, cậu thật sự là người cá sao? Lưu Như Yên khóc càng dữ dội hơn. Những giọt ngọc trai rơi lột bộp đầy sàn. Dù chúng rất giá trị, nhưng nhà họ Chu của chúng tôi đủ tiền tiêu mấy đời. Hoàn toàn không cần Lưu Như Yên phải làm ra theo cách này. Tôi và cô ấy không có gì cả. Cô ấy chỉ là đối tượng xem mắt của tôi. Vừa rồi cô ấy giúp tôi và làm bẩn quần áo. Anh còn đi xem mắt. Đôi mắt đẹp của Lưu Như Yên mở to, nước mắt lại có nguy cơ tuôn trào. Bản năng sinh tồn của tôi mạnh mẽ hơn bao giờ hết, vội đổ hết trách nhiệm lên mẹ tôi. Là mẹ tôi bảo tôi đi gặp bạn. Tới nơi tôi mới biết là xem mắt. Thế anh không thể lịch sự từ chối sao? Không được, dì ấy tại sao lại sắp xếp cho anh xem mắt? Vì cậu lâu như vậy không xuất hiện. Dì ấy tưởng hai chúng ta đã chia tay rồi. Anh không giải thích với họ sao? Thì tôi cũng không giải thích. Thật ra ngay cả tôi cũng nghĩ chúng ta đã chia tay. Dù sao ai mà nghĩ được bạn gái nằm cạnh mình hóa ra lại là một con cá. Đồ lừa đảo. Lưu Như Yên nghiến môi, quay người lặn vào bồn tắm. Tóc cậu ấy lâu không cắt đã dài ra, trôi bồng bềnh trên mặt nước theo nhịp lắc đầu. Rõ ràng là chủ nhân đang giận dỗi, lắc mạnh rồi lại lắc nhẹ. Đúng là cảnh đổi vợ bi thương. Tôi thở dài, bước vào bồn tắm. Tôi thở dài, bước vào bồn tắm, ngồi lên chiếc đuôi to lớn ấy. Cơ thể của Lưu Như Yên khẽ run lên, chiếc đuôi xanh dương dần chuyển sang đỏ ửng, giống như vừa bị luộc chín. Này, cá nhỏ. Tôi sai rồi, đừng giận nữa được không? Ôm lấy nàng tiên cá đồng đành này. Tôi dỗ dành một lúc lâu, cậu ấy mới miễn cưỡng ngẩng đầu lên khỏi nước. Chỉ là cằm hơi ngẩng lên đầy kiêu hãnh, dùng hành động để chứng minh mình vẫn đang giận. Đuôi cá của Lưu Như Yên tạm thời không thể biến mất. Tôi dùng chiếc khăn tắm dày bọc lấy chiếc đuôi to ấy, từng chút một lau khô chiếc đuôi lạnh buốt, dần dần ấm lên. Một vài vảy cá còn đáng nghi là bật lên, nhô ra hẳn một mảng lớn. Tôi vừa định đưa tay gỡ ra, Lưu Như Yên liền hừ nhẹ một tiếng. Những vảy ấy lập tức khép chặt lại, như thể bên trong đang giấu báu vật gì đó. Chẳng lẽ là con nhỏ đang ở trong đó? Tất nhiên là không. Lưu Như Yên như thể bị chọc tức, giật lấy khăn tắm, bọc mình kín mít, không cho tôi nhìn nữa. Tôi đành tiếc nuối rời ánh mắt đi, không nhận ra rằng khuôn mặt của nàng tiên cá nào đó đã đỏ bừng đến tận cổ. Anh trước đây rõ ràng nói tin tôi là người cá mà. Giờ thì tôi tin rồi, hoàn toàn tin. Lúc Lưu Như Yên rời đi, cậu ấy nói mình là người cá, phải trở về biển sinh con cá nhỏ. Nếu cậu ấy thật sự là người cá, vậy con cá nhỏ ấy, cậu nói con nhỏ ấy đã sinh ra chưa? Mê mâng, anh muốn xem nó không? Ồ,